hôm nay anh buồn lắm phải không? Anh đừng bảo không sao, rồi im lặng. Em hiểu mà, đâu phải lúc nào trời cũng nắng. Chuyện bão giông vẫn ập đến bất ngờ. Em quên mình đã xa quá tuổi thơ, để miễn nhiễm với âu lo lận đận. Nhìn anh buồn, em trách mình vô tận. Chẳng thể ôm anh, thương tay nắm thật lâu. Chẳng thể gửi trên trán chiếc hôn sâu. Cũng không nằm cạnh bên, lắng nghe từng trăn trở. Em trách đời nhiều khi biên kịch dở. Lẽ ra đoạn phim này nên được ở cạnh nhau. Em mong anh an lạc chẳng u sầu. Nếu chẳng kịp buông dù, mình ước cùng nhau nhé. Như cỏ dại ướp sương thêm mạnh mẽ. Anh ơi, hãy cứ buồn, rồi mai sẽ nắng lên. Chiếc đồng hồ Ben nè. Ở Ben có một cái đồng hồ. Người ta gọi nó là đồng hồ ngừng chạy. Luôn mãi mãi chỉ dừng giây phút ấy. Với lời chúc, hãy hạnh phúc mãi với những gì bạn đang làm. Từ bản thân mình tôi cũng có chút tham lam. Mong lòng mình có chiếc đồng hồ y như vậy. Để quay trở về khoảnh khắc ngày năm ấy, khoảnh khắc cùng anh ngồi lại bên hồ, không còn ý thức được bên ngoài bão đang to, không còn biết được cây bên đường đang đổ. Tất cả chỉ là cơn mưa nhỏ trên má em, nước mắt cứ tuôn tràn. Cuốn sách đời buộc ta phải sang trang, và chiếc đồng hồ Ben cũng không hề tồn tại. Bởi anh ơi, đâu có gì là mãi mãi. Cảm ơn anh. Đừng cảm ơn anh nữa, nghe khách sáo làm sao. Nhưng tình yêu đẹp quá, biết phải nói thế nào. Em cảm ơn đôi mắt, em cảm ơn nụ cười, cảm ơn môi anh nữa. Những cảm giác tuyệt vời. Cảm ơn vì vuốt tóc, cảm ơn đã nắm tay, cảm ơn vì xin lỗi, cảm ơn những đắng cay, cảm ơn vì xa cách, cảm ơn đã nhớ nhau, cảm ơn vì ôm siết, xoa dịu những nỗi đau. Ngày mai đi hai hướng, anh hãy nhớ biết đâu, lời cảm ơn khách sáo cũng là phép nhiệm màu. Hơi thở của em, để
dài bao lâu tìm được người ta sẽ đánh đổi cuộc đời, dù phải biến tan anh chẳng tiếc phút giây gần em. Thế nên rằng người yêu hỡi, đừng bắt anh phải xa rời, vì trong tim anh chỉ có rung động dành cho em mỗi em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.